Mến chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, bán được giá cao và thu nhập ổn định. Sáng nay, bản tin giá lúa gạo cập nhật những diễn biến mới nhất từ thị trường châu Á đến nội địa, trong bối cảnh thị trường đang bước vào giai đoạn nhạy cảm giữa cung cầu và chi phí sản xuất toàn cầu. Thị trường gạo châu Á tuần này ghi nhận xu hướng phân hóa rõ rệt giữa các quốc gia. Tại Bangladesh, nguy cơ thiếu hụt nguồn cung đang gia tăng do mưa lớn kéo dài kết hợp với nước từ thượng nguồn đổ về. Điều này làm dâng cao mực nước tại nhiều khu vực phía Đông Bắc, đúng vào thời điểm thu hoạch lúa hè. Rủi ro thiệt hại mùa vụ đang khiến nước này đứng trước khả năng tăng nhập khẩu nếu sản lượng bị ảnh hưởng. Trong khi đó, tại Ấn Độ, giá gạo xuất khẩu tiếp tục xu hướng giảm. Gạo đồ 5% tấm giảm nhẹ so với tuần trước. Gạo trắng cùng loại cũng điều chỉnh giảm. Nguyên nhân chính là nhu cầu quốc tế suy yếu và áp lực tiêu thụ tồn kho. Ngược lại, tại Thái Lan, giá gạo 5% tấm có dấu hiệu nhích tăng nhẹ. Dù giao dịch chưa sôi động, nhưng nhu cầu từ một số thị trường châu Á như Malaysia vẫn đang hỗ trợ giá. Đồng thời, Indonesia và Philippines được dự báo có thể quay lại thị trường trong thời gian tới. Một điểm đáng chú ý hiện nay là chi phí đầu vào tiếp tục tăng cao gồm phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và chi phí vận chuyển. Điều này tạo ra vùng đỡ giá, khiến mặt bằng giá khó giảm sâu. Bên cạnh đó, xu hướng giảm diện tích gieo trồng tại một số khu vực đang khiến nguồn cung có dấu hiệu thu hẹp, tiềm ẩn rủi ro thiếu hụt trong trung hạn. Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá lúa hôm nay nhìn chung ổn định. Giao dịch chậm. Nguồn lúa chào bán rải rác. Thị trường giữ trạng thái cân bằng tạm thời. Tại An Giang, giao dịch ít, giá không biến động. Tại Cần Thơ, nguồn lúa có nhưng giá giữ vững. Tại Cà Mau, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Tây Ninh, giao dịch chậm, giá ổn định. Tổng thể, thị trường trầm lắng nhưng không xuất hiện xu hướng giảm giá. Giao dịch gạo tại kho và chợ khá chậm. Lượng hàng về ít. Giá gạo nhìn chung ít biến động. Một số khu vực như Sa Đéc và Cái Bè ghi nhận gạo đẹp khan hiếm, giá có điều chỉnh nhẹ nhưng không đáng kể. Trên thị trường quốc tế, giá gạo Việt Nam đang có tín hiệu tích cực. Xu hướng tăng nhẹ quay trở lại. Tâm lý thị trường cải thiện. Đây là yếu tố quan trọng giúp giữ vững mặt bằng giá trong nước. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường hiện đang ở giai đoạn quốc tế phân hóa mạnh, rủi ro thời tiết tại một số nước nhập khẩu. Xuất khẩu bắt đầu hồi phục nhẹ, tạo lực đỡ giá. Nội địa ổn định nhưng thanh khoản thấp. Thị trường đang trong trạng thái tích lũy, chưa hình thành xu hướng rõ ràng. Tuy nhiên, nếu nhu cầu nhập khẩu từ các thị trường chủ lực như Philippines và Indonesia tăng trở lại, khả năng cao giá lúa gạo sẽ bước vào một chu kỳ tăng mới với biên độ rõ ràng hơn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường lúa gạo châu Á tuần này tiếp tục có nhiều biến động trái chiều do tác động từ thời tiết, cung cầu và chi phí sản xuất. Tại Bangladesh, nguy cơ thiếu hụt nguồn cung đang gia tăng khi mưa lớn kéo dài kết hợp nước từ thượng nguồn đổ về khiến nhiều khu vực có nguy cơ ngập lụt đúng giai đoạn thu hoạch lúa hè. Điều này làm dấy lên lo ngại về sản lượng và có thể khiến nước này tăng nhập khẩu trong thời gian tới. Ở Ấn Độ, giá gạo xuất khẩu tiếp tục xu hướng giảm. Gạo đồ 5% tấm giảm nhẹ. Gạo trắng cùng loại cũng điều chỉnh giảm. Nguyên nhân chính là nhu cầu quốc tế yếu và áp lực tiêu thụ cao. Ngược lại, tại Thái Lan, giá gạo 5% tấm có xu hướng nhích tăng nhẹ. Giao dịch chưa mạnh nhưng nhu cầu từ một số thị trường như Malaysia đang hỗ trợ giá. Đồng thời, Indonesia và Philippines được dự báo có thể quay lại thị trường trong thời gian tới. Một yếu tố quan trọng hiện nay là chi phí phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và vận chuyển tăng cao, khiến mặt bằng giá khó giảm sâu. Nguồn cung có xu hướng thu hẹp do nông dân giảm diện tích gieo trồng. Nhận định, thị trường toàn cầu đang trong trạng thái cân bằng yếu, tiềm ẩn nguy cơ thắt chặt nguồn cung trung hạn. Thị trường nội địa đồng bằng sông Cửu Long, giá lúa nhìn chung ổn định. Giao dịch chậm, nguồn cung rải rác, không có biến động lớn về giá. An Giang, giao dịch ít, giá ổn định. Cần Thơ, nguồn lúa có, giá vững. Cà Mau, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Tây Ninh, giao dịch chậm, giá giữ ổn định. Tổng thể thị trường trầm lắng nhưng không giảm giá. Gạo IR404 thành phẩm,
10.750 đến 10.900 đồng mỗi ký. Gạo IR404 nguyên liệu, 8.400 đến 8.450 đồng mỗi ký. Tấm thơm, 7.550 đến 7.650 đồng mỗi ký. Cám, 6.600 đến 6.750 đồng mỗi ký. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM34, 5.300 đến 5.600. OM5451, 5.900 đến 6.200. IR404, 5.600 đến 5.900. OM1, 6.600 đến 6.900. ML202, 6.000 đến 6.300. Đài thơm 8, 6.600 đến 6.900. OM380, 5.400 đến 5.700. Saponica, 6.500 đến 6.800. Jasmine, 6.600 đến 6.900. OM6900, 6.200 đến 6.500. DS1, 7.200 đến 7.500. Nếp Long An, 6.200 đến 6.400. Nếp 4625, 6.500 đến 6.800. VNR98, 6.000 đến 6.300. HB1, 6.100 đến 6.400. ST24 ST25, 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật, 7.300 đến 7.600. Nàng Hoa, 6.100 đến 6.400. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. OM18, 6.600 đến 6.900. ML202, 6.000 đến 6.300. Đài thơm 8, 6.600 đến 6.900. OM380, 5.400 đến 5.700. Saponica, 6.500 đến 6.800. Jasmine, 6.600 đến 6.900. OM6900, 6.200 đến 6.500. DS1, 7.200 đến 7.500. Nếp Long An, 6.200 đến 6.400. VNR98, 6.000 đến 6.300. HP1, 6.100 đến 6.400. ST24 ST25, 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật, 7.300 đến 7.600. Nàng Hoa, 6.100 đến 6.400. OM34, 5.300 đến 5.600. OM5451, 5.900 đến 6.200. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. OM6900, 6.200 đến 6.500. DS1, 7.200 đến 7.500. Nếp Long An, 6.200 đến 6.400. Nếp 4625, 6.500 đến 6.800. VNR98, 6.000 đến 6.300. HP1, 6.100 đến 6.400. ST24 ST25, 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật, 7.300 đến 7.600. OM34, 5.300 đến 5.600. OM5451, 5.900 đến 6.200. IR404, 5.600 đến 5.900. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. OM380, 5.400 đến 5.700. Saponica, 6.500 đến 6.800. Jasmine, 6.600 đến 6.900. OM6900, 6.200 đến 6.500. DS1, 7.200 đến 7.500. Nếp Long An, 6.200 đến 6.400. Nếp 4625, 6.500 đến 6.800. VNR98, 6.000 đến 6.300. HP1, 6.100 đến 6.400. OM34, 5.300 đến 5.600. OM5451, 5.900 đến 6.200. IR404, 5.600 đến 5.900. OM1, 6.600 đến 6.900. ML202,
6.000 đến 6.300. Đài thơm 8, 6.600 đến 6.900. ST24 ST25, 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm, 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật, 7.300 đến 7.600. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục theo sát thị trường, cập nhật nhanh và chính xác nhất đến bà con mỗi ngày. Kính chúc bà con một vụ mùa thuận lợi, chi phí hợp lý, bán được giá tốt và thu nhập ổn định. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.